chào, Sen giữa đồng bưng đây. Có ai muốn nghe một câu chuyện nhỏ mà có thể thay đổi cách nghĩ không? Nào, cùng Sen bắt đầu nhé. Nó từng là huyết mạch của cả dân tộc, cuốn họng của dòng sông lớn, một dấu ấn khắc sâu trên mặt đất. Sự tiến hóa là một làn sóng không thể ngăn cản. Sứ mệnh đã đi đến hồi kết. Phà Cao Lãnh, một biểu tượng giao thông đường thủy trên quốc lộ 30, từng là huyết mạch nối liền hai bờ sông Tiền của tỉnh Đồng Tháp. Về mặt địa lý, nó kết nối phường 6 thuộc thành phố Cao Lãnh, bờ Bắc, với xã Tân Mỹ thuộc huyện Lấp Vò, bờ Nam. Tọa lạc ở vị trí khoảng 10 độ 26 phút vĩ độ Bắc và 105 độ 37 phút kinh độ Đông. Đây từng là cửa ngõ quan trọng bậc nhất dẫn vào trung tâm thủ phủ đất sen hồng, đồng thời là cầu nối giao thương trọng yếu giữa các tỉnh miền Tây như An Giang, Kiên Giang với Long An và thành phố Hồ Chí Minh. Trong hệ thống hạ tầng vận tải cũ, phà Cao Lãnh không chỉ là một phương tiện di chuyển đơn thuần, mà còn là một điểm mốc địa lý định hình nên bản sắc đô thị của thành phố Cao Lãnh. Nơi lòng sông Tiền rộng đến gần 1 km, bến phà đã cần mẫn đưa đón hàng triệu lượt người và phương tiện mỗi năm trước khi những cây cầu hiện đại ra đời. Vị trí bến phà tại phường 6 cũng nằm gần các khu di tích lịch sử nổi tiếng như lăng của Phó Bản Nguyễn Sinh Sắc, tạo nên một quần thể văn hóa lịch sử đầy đặc sắc. Dù ngày nay bến phà lớn đã ngừng hoạt động, nhường lại sứ mệnh cho cầu Cao Lãnh, nhưng trong ký ức và tâm thức người dân, cái tên phà Cao Lãnh vẫn mãi là một biểu tượng không phai về một thời kỳ giao thương sôi động, đầy chuyển mình của vùng đất chín rồng. Tên gọi phà Cao Lãnh ẩn chứa những lớp trầm tích lịch sử về quá trình khai hoang, mở cõi của vùng đất phương Nam. Chữ Cao Lãnh tuyền truyền là sự kết hợp giữa tên và chức tước của ông Đỗ Công Tường, tục gọi là ông chủ câu, cùng vợ là bà Nguyễn Thị Lãnh. Họ là những người có công lớn trong việc lập chợ, giúp dân an cư lạc nghiệp tại vùng đất này vào đầu thế kỷ 19. Trước khi chính thức mang tên phà Cao Lãnh, bến sông này từng được biết đến với tên gọi Bắc Cao Lãnh. Chữ Bắc vốn xuất phát từ tiếng Pháp Bắc, nghĩa là phà. Thậm chí trong giai đoạn sơ khai thời Pháp thuộc, nó còn có tên là Bến Đò Tân Tịch, đặt theo tên làng Tân Tịch xưa. Danh xưng phà Cao Lãnh vì thế không chỉ là một cái tên hành chính mà đã trở thành biểu tượng văn hóa thấm sâu trong lòng người dân Đồng Tháp. Nhắc đến cái tên này, người ta không chỉ mường tượng về một chuyến hành trình vượt sông mà còn về sự hào sảng, nghĩa tình của con người miền Tây sông nước. Nó gợi nhắc về những chuyến phà đêm đầy trắc ẩn đi vào âm nhạc, văn chương, về tiếng còi phà hú vang mỗi khi rời bến, âm thanh đã trở thành tiếng lòng của phố thị Cao Lãnh suốt một thế kỷ. Danh xưng này còn gắn liền với hình ảnh những chiếc phà trọng tải lớn 100 tấn, 60 tấn, được người dân trìu mến gọi là những con thoi khổng lồ, kết nối biết bao niềm vui đoàn viên. Ngày nay, vụ bến phà lớn đã nhường chỗ cho những chuyến đò nhỏ phục vụ dân sinh tại vị trí cũ, nhưng danh xưng phà Cao Lãnh vẫn được trân trọng gìn giữ như một di sản phi vật thể quý báu của tỉnh Đồng Tháp. Gần một thế kỷ, lịch sử phà Cao Lãnh là một hành trình dài song hành cùng những thăng trầm của vùng đất Kiến Phong xưa và Đồng Tháp ngày nay. Những ngày đầu thế kỷ 20, việc qua sông chỉ đơn thuần dựa vào những con đò nhỏ lẻ, mỏng manh. Dần dà, trước yêu cầu phát triển kinh tế của thực dân Pháp và nhu cầu đi lại ngày càng cao của người dân, bến phà chính thức được hình thành với quy mô lớn hơn. Sau năm 1975, bến phà Cao Lãnh được đầu tư mạnh mẽ về phương tiện và hạ tầng, đáp ứng lượng xe cộ tăng đột biến từ miền Tây đổ về miền Tây. Những năm 1990 và đầu thập niên 2000 là thời hoàng kim của bến phà, với đội ngũ hàng trăm cán bộ công nhân viên và dàn phà sắt hiện đại hoạt động liên tục 24/24 giờ. Tuy nhiên, theo xu thế phát triển tất yếu của hạ tầng giao thông, ngày 27 tháng 5 năm 2018, cầu Cao Lãnh, cây cầu dây văng hiện đại bắc qua sông Tiền, chính thức khánh thành, đánh dấu sự kết thúc sứ mệnh lịch sử của những chuyến phà lớn. Thời khắc ấy đã gây xúc động mạnh mẽ cho người dân địa phương và những tài công đã gắn bó cả đời mình với sóng nước. Đến ngày 24 tháng 8 năm 2020, bến phà Cao Lãnh chính thức dừng hoạt động hoàn toàn các chuyến phà trọng tải lớn để tháo dỡ cầu dẫn, tận dụng thiết bị cho các bến phà khác ở vùng biên giới.
Một thế kỷ đưa khách sang sông đã khép lại, nhưng những câu chuyện về những đêm trắng chờ phà, về những lần phà hỏng chữa dòng, hay những kỷ niệm buồn vui trên mỗi chuyến đi đã trở thành một phần không thể tách rời, làm nên chiều sâu lịch sử của Đồng Tháp. Giờ đây, bến phà chỉ còn lại trong ký ức và những thước phim tài liệu như một chứng nhân cho thời kỳ lũy phà gian khó nhưng đầy ắp tình người, trước khi vùng đất này chuyển mình vươn lên những nhịp cầu cao rộng. Cảnh quan tại bến phà Cao Lãnh từng là một bức tranh thiên nhiên và nhân văn đặc sắc, mang đậm hơi thở của vùng sông nước Cửu Long. Tại đây, lòng sông Tiền mở rộng mênh mông, dòng nước quanh năm đỏ nặng phù sa, cuồn cuộn chảy về biển lớn. Vào mỗi buổi sáng sớm, bến phà chìm trong màn sương mờ ảo, nơi tiếng máy nổ giòn tan của những chiếc phà phá tan sự tĩnh mịch, báo hiệu một ngày mới bắt đầu. Khi hoàng hôn buông xuống, toàn bộ khúc sông như được dát vàng bởi ánh mặt trời rực rỡ. Hình ảnh những chiếc phà sơn màu đỏ trắng đặc trưng rẽ nước băng qua dòng sông trở nên lung linh đến lạ. Từ trên phà, du khách có thể phóng tầm mắt ngắm nhìn những dải cù lao xanh ngắt phía xa, những rặng bần ven sông nghiêng mình soi bóng nước và cảnh sinh hoạt tấp nập của ghe thuyền ngược xuôi dòng. Phía bờ Cao Lãnh mang vẻ nhộn nhịp của phố thị với những dãy nhà cao tầng và bến bãi sầm uất, trong khi bờ Lấp Vò lại thanh bình với những vườn cây ăn trái sum xuê xanh mát. Điểm nhấn đặc biệt trong những năm cuối trước khi đóng cửa là hình ảnh đối lập đầy nghệ thuật. Những chiếc phà nhỏ bé chậm rãi dưới bóng dáng sừng sững của cầu Cao Lãnh đang dần thành hình ở phía hạ lưu. Sự giao thoa giữa cái cũ và cái mới, giữa nét chậm rãi của những chuyến phà và sự vươn cao của những nhịp cầu hiện đại đã tạo nên một phối cảnh kiến trúc thiên nhiên đầy cảm xúc. Dù ngày nay bến phà lớn không còn, cảnh quan nơi đây vẫn mang một vẻ đẹp u hoài với những trụ phà cũ trơ trọi, là nơi người dân thường tìm đến để ngắm nhìn dòng sông Tiền và hồi tưởng về một thời vàng son đã qua. Đời sống quanh bến phà Cao Lãnh từng là một vệ tinh kinh tế sôi động, hình thành một hệ sinh thái phà vô cùng độc đáo. Nơi đây dường như không bao giờ ngủ, với tiếng rao hàng rong không ngớt và nhịp sống hối hả theo từng chuyến phà cập bến, rời bến. Đội ngũ bán hàng rong tại bến phà đã trở thành một nét đặc trưng khó quên, với những chiếc khay gỗ đeo trước ngực đựng đầy ắp các loại sản vật địa phương. Ẩm thực bến phà chính là linh hồn của vùng đất này, trong đó nổi tiếng nhất phải kể đến món nem lai vung, những viên nem hồng hào gói trong lá chuối xanh mang vị chua ngọt cay nồng đặc trưng của huyện Lai Vung lân cận. Khách qua phà thường không quên mua vài sâu nem về làm quà như một phần ký ức của chuyến đi. Ngoài ra, hình ảnh những túi quýt hồng Lai Vung mọng nước, những sâu bánh phồng tôm Sa Giang giòn tan hay những trái xoài Cát Chu Cao Lãnh vàng ươm cũng đã in sâu vào ký ức của du khách phương xa. Không thể không nhắc đến những gắn hàng bán bánh mì nóng hổi, bánh bò thốt nốt thơm lừng hay những ly cà phê sữa đá pha vội cho bác tài xế. Đời sống của cư dân bến phà còn gắn liền với tiếng còi tàu, tiếng gọi nhau ý ới của những người bán vé số và âm thanh lao xao của hành khách mỗi khi phà hạ bảng xuống đường hầm, chuẩn bị cập bến. Đó là một cộng đồng nhỏ tự cung tự cấp, nơi người ta có thể tìm thấy mọi thứ, từ vật dụng cá nhân đến những món ăn đặc sắc đậm chất miền Tây ngay trên bon phà. Sự biến mất của bến phà lớn cũng kéo theo sự thay đổi sâu sắc của cả một cộng đồng kinh tế này, khiến nhiều người phải chuyển nghề hoặc di dời đi nơi khác, để lại một khoảng vắng lặng tại khu vực ven sông, từng một thời nhộn nhịp nhất tỉnh. Lời kết: phà Cao Lãnh không đơn thuần là một phương tiện vận tải, mà đã trở thành một di sản của ký ức sống mãi trong lòng người dân Đồng Tháp và những lữ khách gần xa. Qua hành trình từ đỉnh danh đến đời sống và ẩm thực, chúng ta thấy hiện lên hình ảnh một bến phà đầy sức sống, một chứng nhân cho sự vươn mình của thành phố Cao Lãnh suốt gần một thế kỷ. Dù những chuyến phà sắt khổng lồ đã chính thức nghỉ hưu, nhường lại sứ mệnh cho cầu Cao Lãnh hiện đại sừng sững, nhưng những giá trị văn hóa, những câu chuyện tình người và hương vị đặc sắc nơi đây vẫn luôn được lưu giữ vẹn nguyên. Lời kết cho chương này không phải là sự chấm dứt, mà là một sự chuyển giao đầy tự hào giữa quá khứ gian lao và tương lai rực rỡ của xứ sở sen hồng. Phà Cao Lãnh sẽ mãi là một kỷ niệm đẹp, một phần hồn của dòng sông Tiền hiền hòa, nhắc nhở chúng ta về cội nguồn và những bước đi thăng trầm của lịch sử vùng đất phương Nam. Vì đã xem hết video, hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Sen luôn mong được lắng nghe. Đăng ký kênh để đồng hành cùng Sen nha.